kết hợp với chương trình Love Quê. Xin được trân trọng quý mời tới cô dâu và chú rể sẽ cùng nắm tay nhau trở về với lao đàn yêu, trở về với người tình thương gấm nhất trong bài vòng yêu của chương ngày hôm nay. Để chúng ta sẽ cùng bắt đầu vào chương trình Love Quê đây. Xin được quý mời tới sự hiện diện của cô dâu Thủy Trang và chú rể Sa Định sẽ trở về với sân khấu để chúng ta sẽ cùng bắt đầu vào chương trình Love Quê đây. Xin được quý mời tới sự hiện diện của cô dâu và chú rể nhé. Trưa nay, cô dâu Lữ Thủy Trang và chú rể Sơn Thị Viêng Samut, một người con đến từ đất nước của Thái Lan. Như vậy là tuy bất đồng về ngôn ngữ, sắc tộc và màu da, nhưng tình yêu đã là một điều tuyệt vời. Và quý vị chúng ta sẽ dành một tràng vỗ tay thật lớn và nồng nhiệt để chào đón chú rể và cô dâu. Quý vị được trở về với niềm vui hạnh phúc của đại gia đình nhà gái, được đồng hành trở về với chương trình Love Quê của cô dâu Thủy Trang và chú rể Sa Định Viên Sa Mút. Đó chính là một điều rất là tuyệt vời, một niềm vinh hạnh cho đơn vị tổ chức sự kiện tiệc cưới nhà rạp Quang Hỷ. Tôi có địa chỉ mảnh đất Kẻ Tay, xã Thạch Ngàn, huyện Con Cuông của tỉnh An. Rất là vinh dự được đồng hành trở về với ngày trọng đại của cô dâu và chú rể, để cùng với tất cả quý vị chúng ta tạo nên một chương trình Love Quê thành công, long trọng trong buổi trưa ngày hôm nay.
Và để mở đầu cho chương trình Level Play của Voi Sông của chúng ta, để tạo thêm phần rất là sôi động, rất là tuyệt vời, rất là mượt mà, mang đậm bản sắc dân tộc Thái quê hương con của chúng ta, xin được kính mời quý vị chúng ta sẽ hướng về với sân khấu để chào đón những tiết mục múa đặc sắc rất là tuyệt vời đến từ câu lạc bộ đàn hát dân ca dân tộc Thái của bản xiềng chúng ta. Quý vị ơi, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để chào đón câu lạc bộ đàn hát dân ca dân tộc Thái bản xiềng của chúng ta trở về với chương trình Lễ Vũ Quy buổi trưa ngày hôm nay. Xin được chào tạm biệt đội văn nghệ, chúng ta sẽ đến với những điệu múa rất là mượt mà của dân tộc Thái chúng ta. Xin được trân trọng kính mời.